Kính thưa tất cả quý bạn hữu, trong thi ca, trong những địa chỉ thi ca, nhân dịp năm mới, xin chúc tất cả quý vị một năm mới an khang, thịnh vượng, vạn sự như ý. Và để mừng cho Minh Trí tìm lại được địa chỉ của Phan Hòa, lúc nãy mình đã ngâm một bài thơ của Phan Hòa, bây giờ xin mời quý vị nghe tiếp một bài thơ của Phan Hòa. Mình rất quý thi sĩ Phan Hòa bởi vì bạn ấy có một lối viết thơ rất là dung dị nhưng thấm tiết ân tình với quê hương đất nước. Sau đây mình mời quý vị nghe bài thơ của thi sĩ Phan Hòa, bài thơ Không Thể Nào Quên. Xin mời quý vị cùng. Từ thuở hồng hoang chưa có loài người sống đã hát bài tình ca của mình. Khi sự sống bắt đầu hiện hiện, biển vẫn môi sinh nhịp thở cho đời. Những đảo chiều đảo nổi xa khơi của thiên nhiên ban cho thế gian, ai lần đầu đặt chân mình tới sẽ ghi tên cắm mốc chủ quyền. Trường hoàng sa là sở hữu riêng của Việt Nam, không ngoài ai khác. Khi Chúa Nguyên đưa quân khai thác, đội Hoàng Sa Bắc Hải lên đường. Đảo đã thành máu thịt quê hương của người Việt từ 400 năm trước, nhưng bóng dưng gọn tàu ngỗ ngược năm 74 lân chiếm Hoàng Sa. Mười bốn năm sau tiếp đến Trường Sa, máu lại đỏ thêm dòng nước biển. Hai trận đánh, hai cơn hải chiến, 139 người nằm lại biển Đông. Việt Nam ơi, con lạc cháu hồng, đừng quên nhé mối thù dân tộc. Khi giọt máu vừa thấm vào cột mốc, đường biên cương phía Bắc chưa khô, kẻo thần kim quy biết đấy. Giọt lệ máu nàng nỉ trong ngày ấy, không đồng lòng lưỡi kiếm của vua cha. Mười bốn năm sau tiếp đến Trường Sa, máu lại đỏ thêm dòng nước biển.
Nam ơi, con làm cháu hồng, đừng quên nhé mối thù dân tộc. Khi dòng máu vừa thấm vào cột mốc, đường biên cương phía Bắc chưa khô. Hỡi những ai lỡ kiếp tội đau, hãy quay lại kéo thần kim quy